Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Sun Studio. Và như chúng ta đã biết thì vào cuối tháng 11 vừa qua, Samsung đã cho ra mắt chiếc điện thoại màn hình gập cực kỳ là độc đáo có tên gọi là Galaxy Fold. Và mẫu điện thoại này là mẫu điện thoại đầu tiên theo xu hướng gập đôi màn hình cảm ứng để có thể tạo nên một chiếc điện thoại có màn hình cực kỳ lớn lên tới là 7,3 inch khi mà chúng ta mở ra. Và nó được mở bán với mức giá là khoảng 50 triệu đồng. Tuy nhiên thì nhà sản xuất đến từ Hàn Quốc mới dò dỉ thêm thông tin đó là sẽ cho ra mắt chiếc Galaxy Fold 2 này vào đầu năm sau. Và ngày hôm nay thì chúng ta có những cái nhìn cận cảnh nhất về chiếc điện thoại này nhé. Về thiết kế, Samsung sẽ có nhiều thay đổi trong thiết kế của Galaxy Fold 2. Đầu tiên là việc thiết kế lại cách gập màn hình. Galaxy Fold 2 của chúng ta sẽ có thiết kế gập tương tự như là dạng vỏ sò của chiếc RAM mới nhất của nhà Motorola. Nhưng mà bản lề này thì được gập về hướng bên ngoài, làm cho chiếc máy của chúng ta khi mà gập lại sẽ có thể cảm ứng được. Và điều này cũng có thể giải quyết được vấn đề sọc giữa của chiếc Fold thế hệ đầu tiên. Tuy nhiên thì phần bản lề gấp của chiếc máy này được thiết kế rộng, chiếm trọn một nửa phần mặt lưng và chia mặt lưng của chúng ta thành 3 phần khi mà máy được mở ra. Và với thiết kế như vậy thì để khách hàng có thể sử dụng một cách thoải mái khi mà gập chiếc máy lại. Và màn hình của Fold 2 sẽ lớn hơn một chút so với phiên bản Fold đầu tiên, khiến cho Galaxy Fold 2 của chúng ta sẽ trở thành một chiếc điện thoại có màn hình lớn nhất từ trước đến nay của nhà Samsung với kích thước lên tới là 8 inch. Nhưng mà chiếc điện thoại này thì vẫn sẽ có viền cực kỳ là mỏng, không kém cạnh viền của chiếc màn hình Infinity O trên những chiếc máy thuộc series Note 10. Để đem lại cho chúng ta một cái trải nghiệm thực sự là khác biệt và đáng giá, mang lại cái góc nhìn rộng này cũng như là màu sắc sống động, đồ họa đen sâu và cho chúng ta được cái hình ảnh nịnh mắt người dùng. Và điều này là tất yếu bởi vì là cái mức giá mà nhà Samsung đề ra cho dòng phone của họ đã ở hàng top những chiếc flagship rồi. Tiếp theo là về camera, thì Samsung đã giữ lại bộ 3 camera chính của chiếc Galaxy Fold trên chiếc Galaxy Fold 2, bao gồm đó là camera 12 megapixel có góc rộng là 77 độ, cho phép người dùng chúng ta thoải mái chụp ảnh trong các điều kiện khác nhau. Camera 16 megapixel với khẩu độ là f/2.2 với góc siêu rộng là 123 độ, cho phép người dùng chúng ta có thể có được những bức ảnh cỡ đại hay là chụp ảnh cả tập thể với góc rộng. Và cuối cùng, đó là một ống kính tele 12 megapixel có khả năng chống zoom OIS, zoom điện tử đó là 10x, cho phép người dùng chúng ta có thể zoom gần hơn tới đối tượng mà chúng ta chụp mà không hề làm giảm đi chi tiết hay là cho chúng ta được cái hình ảnh có chất lượng là tốt hơn, rất là lý tưởng cho những cái bức hình chụp chân dung này. Và ngoài ra thì chiếc máy này còn được trang bị quay phim HDR10+ và tracking AF cho ra được những bức hình cũng như là những cái thước phim chất lượng tốt nhất có thể. Tính năng quay phim xóa phông cũng được nhà Samsung trang bị cho chiếc smartphone đắt giá này của mình. Các bạn có thể tùy chỉnh mức độ xóa phông này, chọn các hiệu ứng xóa phông khác nhau trong khi mà chúng ta quay phim. Ngoài ra thì máy sẽ không hề có camera selfie, vì khi gập lại máy có thể trượt lên trượt xuống hệt như là một tấm nhựa thực sự, làm lộ ra camera chính ở phía sau để dùng làm camera selfie luôn. Tiếp theo đó là về cấu hình, thì đây là điểm cải tiến đáng giá nhất khi mà Samsung đã trang bị cho chiếc Fold 2 của chúng ta một con chip xử lý đó là Snapdragon 865, khi mà con chip này sẽ được nhà Qualcomm cho ra mắt trong năm sau. Và chiếc Samsung Galaxy Fold vẫn sẽ được nhà Samsung trang bị đó là 12GB RAM, và đây là mức RAM rất là thừa thãi, tối ưu hiệu suất cho mọi tác vụ và đảm bảo là chiếc máy của chúng ta có thể hoạt động cực kỳ là mượt mà và vô cùng là ổn định. Cùng với đó là khả năng chiến tốt những tựa game có đồ họa khủng max setting với FPS cao. Với cấu hình khủng như vậy thì Samsung có thể sẽ mang tới một cái xu hướng mới về thiết kế cho chiếc smartphone, nhưng mà vẫn đảm bảo hiệu năng tuyệt vời mà các sản phẩm cao cấp nhất của họ đã đem lại cho những người tiêu dùng. Tiếp theo là về pin, thì không rõ là Galaxy Fold 2 của chúng ta sẽ có thiết kế cell pin bên trong máy như thế nào, được chia đôi hay là dồn hết về một phía màn hình. Tuy vậy thì dự kiến mức pin của Galaxy Fold sẽ đạt đến mức đó là 4.500 mAh để có thể đem lại một cái thời gian hoạt động tốt, làm hài lòng được người dùng khi mà chiếc máy này có màn hình khá là lớn lên tới là 8 inch. Và mong rằng là khi ra mắt thì Samsung sẽ có thể tối ưu cả pin này, màn hình cũng như là hiệu suất để cho người dùng chúng ta có thể có được một cái thời gian sử dụng thoải mái nhất có thể. Về giá bán thì với một cái cấu hình mạnh mẽ và thiết kế được cho là sẽ tạo ra xu hướng mới như vậy thì Samsung đã định hướng cho dòng phone của mình là những chiếc flagship cao cấp nhất của hãng. Và tuy nhiên thì Samsung Galaxy Fold khi mà bán ra sẽ thấp hơn thế hệ đầu tiên, khi mà Samsung đã cải tiến và hoàn thiện những cái chiếc điện thoại màn hình cong, và dự kiến là chiếc Fold 2 của chúng ta sẽ có mức giá là 849 đô la, tức là tương đương xấp xỉ vào khoảng là 16 triệu đồng. Và theo một số thông tin dò dỉ gần đây cho thấy là Samsung sẽ hoàn thiện và cho ra mắt sản phẩm này vào trong khoảng tháng 3 năm sau. Và dễ hiểu vì sao hãng lại gấp gáp hoàn thiện và cho ra mắt sản phẩm tới người tiêu dùng như vậy, là bởi vì theo chiến lược kinh doanh thì Samsung luôn muốn tận dụng sức nóng vẫn đang còn lan tỏa trên thị trường tiêu dùng công nghệ của chiếc Galaxy Fold vừa mới được ra mắt với mức giá lên tới là 50 triệu. Từ đó thúc đẩy doanh số lên để có thể bán chạy được nhiều mẫu smartphone Galaxy Fold 2 vừa tốt hơn về nhiều mặt cũng như là giá bán rẻ hơn rất là nhiều.
Vậy là vừa rồi thì chúng ta đã có được những cái nhìn cận cảnh nhất về chiếc điện thoại Samsung Galaxy Fold 2. Và các bạn thấy như thế nào, hay là các bạn có ý kiến nào khác không? Thì cùng nhanh tay comment ở phía dưới phần bình luận để chúng ta có thể thảo luận thêm nhé. Và đừng quên là hãy like, share và subscribe để ủng hộ cho kênh YouTube của chúng mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.